Mẹ tôi sợ tôi ép bà phá thai, nên mỗi ngày đều dùng băng gạc quấn chặt bụng, giấu nhẹm chuyện mang thai. Kết quả là đứa em trai sinh ra đã bị liệt hai chân. Vì thế, mẹ tôi căm ghét tôi đến tận xương tủy. Bà đi khắp nơi nói rằng đứa em trai là con riêng của tôi. Tôi bị bức ép đến mức nhảy từ tầng cao xuống. Chết trong oán hận. Sau khi được tái sinh, tôi quyết định sớm vạch trần chuyện mẹ mang thai. Lúc này đang là buổi họp gia đình. Tất cả người thân đều có mặt. Tôi lấy ra que thử thai đã chuẩn bị trước. Đi tới ôm lấy mẹ. Chúc mừng mẹ nhé, con sắp có em trai rồi phải không? Mẹ lập tức hoảng loạn, con nói bậy gì vậy? Que thử thai này con lấy ở đâu? Không phải con tự làm bậy bên ngoài rồi. Muốn đổ oan cho mẹ đấy chứ? Lời này thu hút sự chú ý của các họ hàng. Tất cả đều nhìn sang, tôi giả vờ thất vọng. Que thử thai này con nhặt được trên bàn rửa tay trong nhà vệ sinh. Con tưởng mẹ mang thai chứ? Mẹ đừng oan uổng con. Nói xong, tôi thêm 2 món ăn vào thực đơn. Trong đó có một món mà phụ nữ mang thai không thể ăn đến rau mã đề. Khi món rau mã đề xào được bưng lên, tất cả mọi người đều đồng loạt nhìn về phía mẹ tôi. Bố tôi cũng gắp món đó cho bà. Vợ à, em không phải thích ăn lành mạnh. Thích ăn rau dại sao? Anh giúp em thêm một ít. Gần đây dạ dày em lạnh. Bác sĩ nói em không nên ăn rau dại. Rất nhanh sau đó, món cà sống cũng được bưng lên. Tôi trực tiếp đặt nó trước mặt bà. Mẹ tôi ngửi thấy mùi liền buồn nôn. Quay người chạy vào nhà vệ sinh. Khi bà trở lại, tất cả mọi người đều hiểu rằng bà đang mang thai. Bố tôi già rồi mới có con. Tự nhiên rất vui vẻ. Vợ à, em mang thai bao lâu rồi? Sao còn giấu cả nhà? Mẹ tôi vội vàng lắc đầu, em cũng không nhớ rõ nữa. Để mai em hỏi bác sĩ. Nghe xong, tôi bật cười. Bà chắc chắn sẽ không thừa nhận. Bởi vì đứa trẻ này vốn không phải con của bố tôi. Lúc này, các họ hàng cũng bắt đầu xúm lại. Cô cả lên tiếng trước. Ôi trời ơi, cũng tại cô cả. Vừa rồi bọn trẻ đã đoán ra rồi. Cô vẫn không chịu thừa nhận. Có phải cô sợ người khác hại cô không? Cô hai cũng tỏ ra bất mãn. Que thử thai kia rõ ràng là của cô. Cô hẳn là đã biết mình mang thai từ lâu rồi. Nhưng cố tình giấu tất cả mọi người. Mấy cô chú đều thèm khát cổ phần của bố tôi. Cầu mong bố tôi tuyệt tự tuyệt tôn, để chia thêm cổ phần cho con cái của họ. Mẹ tôi vội vàng giải thích, tôi sợ nói sớm quá sẽ không còn gì bất ngờ. Nói xong, bà lại nắm chặt tay tôi. Xịt, mẹ xin lỗi con, vừa rồi mẹ không dám nghi ngờ con. Mẹ xin lỗi con. Không sao đâu mẹ, con thật sự rất vui cho mẹ. Nếu lần này mẹ sinh được một em trai, thì tài sản trăm tỷ của bố sẽ có người kế thừa. Bố tôi cũng mặt mày hớn hở. Dù sao đây cũng là bằng chứng cho thấy ông vẫn còn sung sức ở tuổi già. Thế là bữa cơm